Thiên Thư đang làm gì đó? Trên tóc xanh, read a Thiên Thư giới thiệu với các bạn là quyển sách gì đây? Quyển sách Nè, của Thiên Thư. đưa sách cho các bạn xem nha. Thiên Thư đưa sách lên. Cùng bé vui học tiếng Anh của Thiên Anh. Đây là cái cây. Đây là con cá. Đây là con cổ. Đây là máy bay. Đây là điện thoại. Đây ô. Đây con sóc. Đây là cây lá. Các cái cá. Dolphin. Cá heo. Whale. Cá voi. Shark. Con cá mập. Cuttlefish. Cá mập. Seahorse. Con cá ngựa. Flapper. Cá hành. Starfish. Cá kiếm. Panda bass. Cá rô. Herring. Cá chích. Starry. Cá dây dương. Hoot. Cá chim. Goldfish. Cá nhím biển. Cá suýt. Salak. Cá lực. Khas. Cá lực. Cá lực. Gobli. Cá bông. Spanner. Cá bớ. Vật nông trại. Con vật phi lạ. Ủa? Gì vậy? Động vật hoang dã. Wild animals. Zebra. Con ngựa vằn. Giraffe. Hươu cao cổ. Rhinoceros. Con đá giá. Con voi. Lion. Sư tử. Lion. Con sư tử. Lioness. Sư tử cái. Con báo. Jaguar. Con báo đúng. Hyenas. Con linh cẩu. Hippo. Con hà mã. Hippo. Con lạc đà. Monkey. Con khỉ. Japanese. Con tinh tinh. Galax. Lên xương Galax. Squirrel. Con sóc. Rabbit. Con thỏ. Con sở. Đồn. Hưu cái. Wolf. Con chó sói. Bear. Con hủ. Fox. Con cá.
cờ cùng số tài. John Hoy. Kangaroo. Con chuột túi. Raccoon. Con gấu mèo. Koala. Con gấu. Koala. Hedgehog. Con nhím. Panda. Con gấu trúc. Polar bear. Gấu trắng. Bạch tuộc. Chipmunk. Sóc chuột. Lang squirrel. Sóc bay. Voi. Nai ngã. Again.